Xin chào cô chú, anh chị em và các bạn thân mến. Hôm nay Thao xin chia sẻ đến tất cả một món súp rất là ngon và đầy dinh dưỡng. Nguyên liệu chính của món ăn này gồm có 2 loại nấm khác nhau và cà chua. Mùi vị thì rất là thơm ngon và béo, rất thích hợp cho tất cả mọi người, đặc biệt là cho người lớn tuổi và trẻ em. Thao biết ăn nấm nhiều rất là tốt, tại vì nấm nó làm giảm đi lượng triglyceride và cholesterol trong máu của mình. Mời cả nhà nếu thích thì mình cùng nhau vào bếp để làm món ăn này nha. Xin cả nhà ủng hộ Thao bằng cách bấm nút thích, bình luận và đăng ký kênh cho Thao. Xin cảm ơn cả nhà nhiều nha. Thao có đây là 300g nấm. Ở trên cái nhãn thì nó ghi là oyster mushroom. Còn cái loại này nó có rất là nhiều kiểu và loại, thì cả nhà muốn chọn loại gì thì chọn, nó không có sao hết. Mình cắt đi những cái phần gốc rễ của nấm này. Mình nhớ tách nấm cho nó rời ra nha, để khi mà mình bỏ vào súp thì nó rời, nó tơi ra, nó đẹp hơn. Mình rửa nấm nhiều lần với nước và sau đó mình bỏ vào khoảng 1 muỗng cà phê muối để mà mình ngâm khoảng 5 phút. Mình có đây là 8 cái nấm shiitake, tiếng Việt có thể gọi là nấm đông cô. Bây giờ mình rửa sạch và mình cũng ngâm với 1 muỗng cà phê muối. Và mình ngâm ở đây cỡ 10 phút. Và ở đây Thao có 2 trái cà chua thì mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Thực sự là Thao có ghi hết tất cả các nguyên vật liệu ở trong phần mô tả đó. Cô chú, anh chị và các bạn nhớ vào để xem cho đầy đủ nha. Không biết cả nhà có giống Thao không, chứ mỗi lần mà Thao thấy món ăn nào cũng vậy, có cà chua thì cái món ăn đó rất là ngon. Thì không thể ngoại lệ cái món súp này, Thao cũng cho cà chua rất là nhiều. Thao có đây là 6-7 tép hành lá đó. Mình lấy cái phần đầu hành trắng mình xắt mỏng ra. Còn đây là một nấm ngò. Thì cả nhà cũng biết là món súp nào cũng vậy, có ngò thì nó rất là thơm ngon. Thành ra Thao dùng một nấm này luôn. Một nửa thì mình bỏ vô trong nồi súp, một nửa thì khi mà mình múc súp ra tô thì mình bỏ riêng lên trên. Bây giờ mình quay qua 2 cái loại nấm. Thì sau khi mình ngâm muối rồi thì mình bắt đầu mình rửa từng cái nấm ở dưới vòi nước chảy như vậy để mình chắc ăn cho nó sạch. Và sau đó mình bỏ nấm vào rổ để cho nó thật là ráo nước. Con nấm này cũng vậy, sau khi mình ngâm muối thì mình cũng rửa lại vài lần và mình để ra rổ cho nó ráo nước luôn. Bây giờ mình cắt nấm đông cô tươi ra thành từng miếng nhỏ. Thì đầu tiên thì mình phải lấy cái phần thân ra, tại vì phần đó nó cứng lắm.
Mình cần 2 cái trứng để mà lát nữa mình bỏ vào súp luôn. Mình đánh nhẹ cho trứng và lòng đỏ tan vào nhau. Bắt đầu mình chế biến món súp thì mình có đây là khoảng 3 muỗng canh dầu trái bơ. Cả nhà có thể dùng bất cứ loại dầu nào khác cũng được, không sao. Dầu nóng mình cho đầu hành trắng vào và mình xào cho đến khi nào mà hành nó vàng và nó thơm lên. Lúc đó thì mình bắt đầu bỏ cà chua vào và mình vẫn xào trên bếp. Mình xào cho đến khi nào mà cà chua nó mềm ra và nó có màu thì mình bỏ vào 2 muỗng súp xì dầu. Và mình đổ vào chảo 1,5 lít đến 2 lít nước, tùy theo mình thích ăn súp lỏng hay là đặc. Còn Thao ở đây thì Thao bỏ 1,5 lít. Sau đó mình đậy nắp lại và mình hầm cho sôi lên. Sau khi nước súp đã sôi thì mình bắt đầu mình bỏ nấm shiitake hay còn gọi là nấm đông cô tươi vào. Và mình tiếp tục nấu trên bếp cho đến khi nấm thật là mềm. Bây giờ đến giai đoạn nêm nếm thì Thao bỏ vô 2 muỗng cà phê muối. Thao dùng loại muối hồng có tên gọi Himalaya, thì các bạn dùng muối trắng cũng được nha. Vì mình không có nấu bằng nước súp gà cho nên Thao bỏ vào đây nửa muỗng cà phê bột ngọt. Sau khi nấm đông cô đã mềm thì mình bỏ nấm nhỏ vào và mình hầm khoảng 5 phút cho đến khi nấm nhỏ mềm luôn nha. Và khi nồi súp đang sôi thì mình bỏ cái chất lỏng trứng vào và mình đánh đều khi mà mình đang đổ vào. Nếu các bạn ăn chay thì bỏ qua giai đoạn này. Bây giờ mình lấy nửa lượng rau ngò ra, mình bỏ vào trong nồi súp để cho nồi súp nó được thơm ngon. Để cho nồi súp nó được sánh hơn thì Thao có đây là 1 muỗng súp bột khoai tây cộng với là 1 cốc nước. Thao quậy tan đều lên. Sau đó Thao cho hỗn hợp bột này vào trong cái nồi súp đang sôi và mình quậy đều lên thì mình sẽ có một cái nồi súp nó sánh đều và nhìn thấy rất là hấp dẫn, phải không các bạn? Bây giờ đến giai đoạn này thì cả nhà nhớ nêm nếm lại cho vừa khẩu vị ăn của gia đình mình nha. Còn đối với Thao thì Thao cảm thấy là vừa rồi. Rồi bây giờ nồi súp của mình đã xong, rất là hấp dẫn phải không cô chú, anh chị em và các bạn? Sau khi mình múc ra chén rồi thì mình bỏ lên trên vài cọng rau ngò và mình rắc tiêu lên. Bây giờ mời mọi người cùng ăn chung nha. Sau khi mình ăn thử thì mình thấy súp thật là ngon cả nhà ơi. Chiều này Thao sẽ đem súp này qua cho má ăn. Tại vì súp nó có độ sánh rất là vừa phải nè. Nấm ăn thì mềm và béo nè. Tiêu và ngò thì bỏ vào nó rất là thơm, làm cho chén súp nó rất là hấp dẫn. Cô chú, anh chị em và các bạn làm thử đi nha. Tại vì nó không chỉ là ngon thôi mà nó đầy đủ chất bổ dưỡng nữa. Rất là thích hợp cho người lớn tuổi và trẻ em. Và cho những người nào muốn ăn chay nữa. Nếu ăn chay thì mình khỏi bỏ trứng vào thôi. Còn nếu mà ăn mà muốn là súp mà đồ biển
Thì sau khi mà mình bỏ hỗn hợp bột vào cho sánh á, thì mình bắt đầu bỏ tôm nè, rồi sò điệp nè, hoặc là cá hay là gì, bất cứ cái gì mà đồ biển mà cả nhà thích á. Thôi bây giờ đã đến lúc mà Thao tạm chia tay cô chú anh chị và các bạn. Cảm ơn cả nhà đã xem video này. Chúc cả nhà làm món này thành công nha. Và Thao xin chúc cả nhà luôn luôn được vui vẻ, mạnh khỏe. Nhớ ủng hộ Thao bằng cách đăng ký kênh cho Thao. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Bye.